Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món chè với bột bán nè, lá dứa. Chè thì thơm phức luôn, mình ăn nó có cái độ dẻo dẻo dai dai, kết hợp với nước cốt dừa béo ngon nữa. Bên trong thì mình kết hợp là nhân đậu xanh béo béo bùi bùi, ăn ngon mà làm dễ. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 200g bột bán. Bột bán này là mình dùng cái loại bột bán khô nè, bột bán thông thường thôi ha, các bạn mua trong tiệm tạp hóa đó. 100g bột mì tinh là khoảng 2/3 chén vậy nè. Bên đây là nửa lít nước lá dứa, mình xay ra từ một nắm lá dứa tươi, là các bạn chọn cái lá dứa già. Phần bột bán này mình sẽ cho vào trong nước mình rửa. Còn nếu mà có thời gian thì các bạn cứ để yên mình ngâm nửa tiếng để cho bột bán nó nở ra chút xíu thì mình nấu nó sẽ nhanh hơn. Còn ở đây mình rửa, sau đó thì mình để cho nó ráo nước. Phần bột bán đã rửa xong các bạn cho hết vào trong nồi hoặc là chảo. Mình sẽ cho hết cái nước lá dứa vô. Nhưng mà muốn giữ được cái màu đẹp thì các bạn cho thêm vài giọt màu thực phẩm nữa. Phần này thì không bắt buộc nha, có thì mình cho, còn không thích thì mình bỏ qua. Khuấy đều một cái, sau đó thì bắt lên trên bếp mình nấu. Cái phần bột bán các bạn nấu cho nó sôi lên thì mình để lửa thiệt là nhỏ nha, để cho bột bán nó nóng từ từ nó sẽ nở ra thì cái bánh của mình nó mới ngon. Cứ để yên mình nấu. Khi nấu thỉnh thoảng các bạn khuấy nhẹ một cái. Lúc này thì mình thấy nó sôi đều vậy nè, hoặc là mình nấu rồi cái mình đậy nắp cũng được nữa. Nấu từ từ để cho nó rút hết nước lá dứa vào trong bột bán thì bột bán của mình nó sẽ mềm, giúp cho bột bán nó nhanh nở mà mình không có cần phải ngâm trước Sau đó các bạn cho tiếp cái phần bột năng vô từ từ, mình chia nhỏ ra để cho. Bột năng sẽ giúp cho bột bán của mình nó dai ngon, cái viên chè nó cũng ngon nữa đó. Các bạn cứ trộn đều, sau đó thì mình cho hết cái phần bột năng vô luôn nha. Mình dùng cái phần bột bán là 200g, bột năng là 100g, là cái viên chè nó ngon lắm. Trộn cho đều xong thì mình để qua một bên. Phần đậu xanh thì mình dùng 100g nha, ngâm nước cho nở mềm, sau đó các bạn cho vào 300ml nước nấu cho nó chín, nó khô. Bên đây là mình có dừa nạo sợi, chút muối và 2/3 chén đường 200g, cùng với 550ml nước cốt dừa nha. 50ml thì chút mình cho vào nhân. Rồi bây giờ đi xinh nhân luôn ha, cho hết toàn bộ phần đậu xanh vô. Rồi mình cho một muỗng canh đường, thêm tí xíu muối, cùng với 50ml nước cốt dừa đặc, giúp cho nhân nó béo ngon. Nước cốt này là mình dùng cái phần nước cốt nhất nhiều nha. Các bạn ép ra hoặc là mình dắt ra, nhưng mà làm cái nước cốt đặc thì nó mới béo ngon nha. Rồi bây giờ mình sẽ đảo đều để cho phần nhân của mình nó khô ráo lại, đường nó tan ra. Các bạn xên nhân thì cho nó khô một chút. Quay trở lại phần bột bán. Bây giờ các bạn sẽ lấy nước mình thấm vào trong tay. Mỗi một viên các bạn thấm miếng nước thì nó không có bị dính nè, và giúp cho cái viên bột bán của mình nó mềm hơn nữa, dàn mỏng ra. Sau đó mình lấy một cái viên nhân, mình cho thẳng vào luôn, không có cần phải vo viên nhân trước đâu. Mình túm nó lại, bột bán nó sẽ bao phủ hết phần nhân và nhân phải hơi khô khô một chút ha, nhưng đừng có nhão quá thì viên bột bán nó sẽ bị sệ Mình làm tương tự, cứ lấy 2 lần bột bán 1 phần nhân là được Các bạn bao phủ nó lại, phần nhân nhỏ nhỏ thôi, đừng có lớn quá. Nếu mà nhân lớn quá chút khi mình nấu nó dễ bị bể cái viên bột bán ra lắm Cứ làm tương tự cho đến hết ha. Mình làm xong hết rồi nè, tổng cộng mình được bao nhiêu đây? Phần nhân và phần bột bán luôn. Bắt sẵn nước sôi, sau đó các bạn thả những cái viên bột bán vô từ từ. Nước phải sôi nha, thả vô nó mới không có bị chảy và nó không có bị nổ Không thôi nước không sôi các bạn thả vô là nó sẽ bị nở phình ra đó. Cứ thả vô hết, sau đó thì mình đẩy nhẹ nhẹ, để lửa trung bình thôi. Mình luộc để cho cái viên bột bán nó chín từ từ Bên đây là mình có nước cốt dừa nè,
cho hết vào trong nồi. Tiếp theo thì cho đường vô. Rồi các bạn thêm muối vô luôn nha. Dừa nạo sợi. Rồi khuấy đều lên, mình nấu cho cái hỗn hợp này nó sôi nhẹ lên. Quay qua bột bán thì nó cũng chín rồi nè, nó trong nó nổi lên trên mặt là được à. Các bạn vớt lên rồi mình cho thẳng vào trong cái nồi nước cốt dừa, không có cần phải cho vào bên nước nha, cho thẳng vô nước cốt dừa luôn cho nó ngon. Vớt lên hết, cho vào, sau đó các bạn khuấy nhẹ nhẹ để cho nó sôi từ từ. Cái phần bột bán của mình nó đã chín sẵn rồi, mình nấu thêm nước cốt dừa để cho nó thấm nước cốt dừa vào cái viên chè cũng như là đường nó thấm vô vậy ăn nó mới đậm đà và nó béo. Khuấy nhẹ nhẹ ha. Viên bột bán của mình nhìn hấp dẫn quá nè, màu xanh của lá dứa kết hợp với màu trắng của nước cốt dừa nữa. Nấu chỉ cần cho nó sôi nhẹ lên nữa là được, rồi mình tắt bếp. Những cái viên chè của mình ngon quá, nhìn hấp dẫn quá chừng. Lá dứa thì thơm phức, nước cốt dừa thì nó béo. Cho thêm chút dừa nạo sợi non lên thì mình ăn nó giòn giòn sực sực, nó ngon hơn. Khi ăn thì các bạn múc ra ha, ăn không hết mình cứ để yên, ăn cả ngày luôn vẫn không có hôi. Còn muốn ăn qua ngày hôm sau thì các bạn cho vào ngăn mát tủ lạnh nha, khi ăn mình hâm nóng lại. Tại vì ở trong chè có nước cốt dừa, các bạn để qua ngày sợ nó bị hôi cho nên phải cho vào ngăn mát tủ lạnh bảo quản. Thì mình để được khoảng 2 ngày, viên chè của mình sẽ vẫn ngon, vẫn thơm luôn. Chè bột bán, thay vì mình làm bánh bột bán, nhưng mà mình làm chè thì ăn nó ngon lắm, nó dẻo dẻo mềm mềm nè. Kết hợp thêm cái vị ngọt ngon từ đường và nước cốt dừa. Bên trong thì có nhân đậu xanh, béo béo bùi bùi. Cái lớp bột bán là mình cho không có nhiều quá đâu, nếu các bạn làm nhiều quá thì nó dai, còn làm ít vậy nè, nó vừa nhân vừa bột thì ăn nó mới ngon nha. Nếu mà có bột bán các bạn làm thử cái món này nha, kết hợp với lá dứa nó thơm. Còn nếu mà không kết hợp với lá dứa thì mình làm cái bột bán màu trắng cũng ngon luôn, nó vẫn ngon nhưng mà cái độ thơm nó không có. Hoặc là khi nấu các bạn cho thêm vài cọng lá dứa vào nước cốt dừa để nước cốt dừa của mình nó thơm hơn. Viên chè vẫn ngon, vẫn hấp dẫn, dẻo mềm dai và không hề bị cứng. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chè này nha. Đừng quên đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.